Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Ngọc Huyền. Đây đó châu Âu, cuộc sống áo. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ và đăng ký. Chúc các bạn và gia đình luôn vui khỏe và bình an. Hôm nay mình sẽ cùng với các bạn vào bếp làm món bánh bông lan, sô-cô-la và dừa. Bây giờ chúng ta bắt đầu. Đầu tiên là phần nguyên liệu nha các bạn. Đây là bột mì. Bột mì mình sẽ sử dụng là 350g bột mì đa dụng, 350g, và đường là 250g. Đường này là đường xay nha các bạn. Mình sẽ làm đường xay. Đường xay làm bánh sẽ ngon hơn. Và là sữa, mình sẽ cần 250ml sữa tươi. Hột gà thì bột mì là 350g thì hột gà khoảng 8 cái, 8 trứng, nhưng mà cái này nhỏ thành ra mình lấy 8 trứng. Bình thường mình lấy 7 trứng nha các bạn. Cứ 150g bột thì khoảng 1 trứng. Và đây là bột nổi, mình sẽ xài hết một gói bột nổi và 2 gói vanille. Mình sẽ sử dụng một ít bơ nha các bạn trong cái bánh. Phân nửa thì mình sẽ xài phân nửa để làm sốt xè của sô cô la, mà phân nửa mình sẽ bỏ vô bánh. Đó là phần bánh. Và phần sốt xè thì gồm có, đây là cacao nè các bạn. Cacao mình sẽ sử dụng là 5 muỗng canh cacao, và một gói đường xay nhuyễn, và bơ phân nửa bơ này khoảng 100g nha các bạn. Và dừa sẽ sau khi sốt về nấu xong thì mình sẽ làm cái này bỏ ở phía ngoài cho nó đẹp đó các bạn, cho nó có chút dừa. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi làm bột. Thì 8 trứng này thì mình sẽ chia làm lòng trắng riêng và lòng đỏ riêng nha các bạn. Sau đó mình sẽ đánh lên cho nổi, lòng trắng đánh trước, và sau đó mình sẽ đánh lòng đỏ, mình để riêng qua một bên. Rồi mình sẽ trộn sữa tươi, bơ, với lại mình cho một ít nước lã nha các bạn, nước lọc đó, cho nó đỡ béo. Và cuối cùng là bột và vanille, bột nổi. Bây giờ bắt đầu mình đi tách nha các bạn. Mình tách hột gà chồng trắng qua chồng trắng, chồng đỏ qua chồng đỏ. Nếu mà nó lộn đó các bạn biết không, cũng được nhưng mà nó sẽ không ngon đâu. Bây giờ Huyền đã tách xong lòng trắng nè các bạn. Mình tách xong lòng trắng trứng nè. Bên đây là lòng đỏ của 8 trứng nha các bạn. Bây giờ mình đi đánh cho nó nổi lên chồng trắng, rồi mình để riêng qua, sau đó mình đánh chồng đỏ. Đánh chồng trắng các bạn nhớ cho miếng muối nha, nó mới nổi nha. Cho chút xíu muối vô. Cái chồng trắng mình đã đánh bông lên rồi nè các bạn. Bây giờ mình đánh lên chồng đỏ. Chồng đỏ mình đã đánh xong nè các bạn. Trong đây thì có sữa tươi với lại bơ với đường với chồng đỏ, với lại 2 gói bột vanille. Có gì mình sẽ viết trong cái phần mô tả nha các bạn. Bây giờ mình lấy cái đồ này mình đánh là chồng đỏ. Mình sẽ trộn vô phân nửa của chồng trắng đó các bạn.
mình trộn lên rồi sau đó thì mình sẽ trộn với lại bột mì đó. Cái này là 350g bột mì, một gói bột nổi nha các bạn. Các bạn nhớ mở bếp lò nướng trước nha, nướng trước 10 phút 15 phút để cho nó nóng quá. Các bạn mà quên mở lò sớm là bánh nó không có nổi đâu. Hồi xưa Huyền làm cũng vậy, Huyền quên mở bếp lò giờ sớm đó, Huyền bỏ làm bánh trộn bột xong Huyền mở bếp á là bánh không có nổi đâu nha, nó bị chai đó. Thành ra đừng có quên phải mở bếp trước, mở trước 10-15 phút. Mình bỏ hết cái tròng trắng vô nha các bạn. Các bạn đánh hai thứ cũng được, tròng trắng tròng đỏ chung cũng được. Nhưng mà Huyền thấy đánh chung thấy không ngon, thấy bánh nó ra nó không có ngon, thành ra Huyền chịu khó mình đánh riêng. Bánh này tùy theo, nếu nó dày thì mình sẽ nướng lửa. Đầu tiên mình cho lửa lớn đi các bạn, chừng 5 phút á. Một lát nữa mình sẽ nhỏ lửa lại cho nó nóng cái khuôn đó. Rồi sau đó mình sẽ làm nhỏ lại. Coi như tất cả đây nằm trong bánh này rồi. Bây giờ mình đổ vô khuôn nha các bạn. Giờ mình nấu cacao nha các bạn. Này mình cho 4 muỗng, 4 muỗng cacao. Cho 2 muỗng đường, 3 muỗng đường. Cho một chén nha các bạn, chén sữa tươi. Cacao Huyền cũng đã nấu xong rồi nè các bạn. Bánh thì Huyền cũng đã làm xong hết rồi. Bây giờ mình nhúng qua, mình nhúng dừa làm xong đó các bạn.
Các bạn ơi, bánh bông lan sô cô la với tẩm dừa Huyền đã làm xong hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Huyền. Hẹn gặp các bạn lần sau video kế tiếp. Cảm ơn các bạn nha. Bye bye.